Xin chào anh chị, em là Hiếu đến từ công ty Vạn Sự Lợi. Hiện tại em đang có mặt tại triển lãm BMF Bình Dương 2004. Trước mắt anh chị là thương hiệu máy cắt laser đến từ nhà Ziwiker. Anh chị là con máy LF3015LN, khổ của nó là 3m, 1m50. Đầu cắt thì được trang bị nguồn ray kết. Có chức năng lấy nét tự động. Tủ điện thì được tách rời thân máy, có hệ thống làm mát và tản nhiệt. Khung sườn máy thì được ủ nhiệt và thường hóa tự nhiên, giúp cho cái độ bền và độ cứng cáp của nó được tối ưu. Nhất quý anh chị có nhu cầu muốn cắt thử và trải nghiệm máy thì xin vui lòng đến BMF Bình Dương 2024 tại gian hàng và của Vạn Sự Lợi để trải nghiệm miễn phí. Xin cảm ơn.